Hello, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh YouTube của mình, kênh Nguyễn Quốc TV. Hôm nay gặp lại anh em, nay mình đi trải nghiệm một buổi thử thách ở trong rừng. Mà anh em theo dõi cái buổi thử thách mình có thú vị không ha? Rồi anh em mình xuất phát thôi. Rồi lên luôn. Rồi xuất phát luôn. Xuất phát. Chúc chuyến đi thành công tốt đẹp nha. Đây là đoạn đường mình sẽ đi vào. Ngày hôm nay mình sẽ trải nghiệm một ngày ha, một ngày ở trong rừng và nấu cơm, ăn cơm ở trong đó luôn. Dân thành phố mà đi du lịch. Chiến hữu mình đi trước đó anh em. Đây là mình tới cổng khu du lịch Thác Hang Cọp, một khu du lịch bị bỏ hoang lâu năm rồi, rất là tiếc. Đây, thành phố ngàn thông. Mình đi qua một con suối. Khung cảnh thiên nhiên rất là hùng vĩ và rất là đẹp. Ngày hôm nay mình theo như lời hứa hẹn của anh em á, thì mình sẽ chinh phục 17, 18 một cái cua tay áo á, 17, 18 cua tay áo. Cảnh rất là đẹp. Anh em thấy không? Sau khoảng thời gian 1 tiếng đồng hồ rồi đó, thì đoàn mình tập trung lại chờ nhau và tiếp tục đi tiếp, đi tiến sâu vào rừng. Ở đây vẫn còn người ta trồng rẫy rất là nhiều. Bên phải mình là cà phê, bên trái là vườn hồng đó. Mùa này thì hết hồng rồi. Cảnh đẹp, rất là hùng vĩ. Như là lời của nhạc sĩ Lâm Phương trong bài hát Thành Phố Buồn ha. Thành phố nào vừa đi đã mỏi, đường quanh co quyện góc thông già. Chiều đang tai nghe nắng chan hòa, nắng hôn nhẹ làm hồng môi em. Mắt em buồn, trong sương chiều anh thấy đẹp hơn. Đường đi rất là quanh co, phong cảnh rất là hùng vĩ. Thì anh em cũng biết, mình xin phép đôi lời về thành phố Đà Lạt. Thì thành phố Đà Lạt là một thành phố cao nguyên, anh em cũng biết rồi ha. Nó là trực thuộc tỉnh Lâm Đồng, trên cao nguyên Lâm Viên. Thì cách 1.500m so với mực nước biển. Người ta lấy mực nước biển làm chuẩn đó anh em. Thì năm 1893 thì bác sĩ người Pháp, anh em ai cũng biết rồi, là bác sĩ Alexander Yersin, người đã tới Đà Lạt và tìm ra vùng đất này. Thì từ đó trở nên thì nơi này là người ta đã xây dựng lên một thành phố xinh đẹp, một trung tâm văn hóa du lịch của Đông Dương lúc bấy giờ. Người Pháp đã xây dựng lên từ một vùng đất hoang sơ. Tới khúc này là mình bắt đầu mình chinh phục những khúc cua rồi nè anh em. Khúc này là khúc cua thứ hai nè. Anh em mình mới qua một khúc rồi đó. Thì khúc cua này là bắt đầu tới khúc cua thứ hai. Còn cảnh rừng Tây Nguyên rất là đẹp ha. Lời bài hát Đà Lạt Hoàng Hôn của tác giả Minh Kỳ, Dạ Cầm, mình xin phép mình được trích lời. Thêm một cái cua nữa nè. Nhìn cảnh hoàng hôn này thì mình đứng trên triền dốc, nhìn xuống đồi thông, hàng cây thẫm màu đèn lên phố phường. Giờ đây hơi sương giá buốt, biết ai thương bước cô liêu, một người đi trong sương rơi. Tiếp tục là những cái cua tay áo nha, như đầu clip mình đã nói với anh em rồi đó. Những cái cua này thì nói chung là mình không có dám cầm lái. Mình không có dám cầm lái. Đi theo mình là có bác Tài, anh Chỉnh, là người dân ở đây. Đường này thì anh đi ngày nào anh cũng đi hết, cho nên rất là quen đường. Một khúc cua tay áo rất là gắt. Ở đây là xe mình đi toàn là số 1 không anh em. Rồi một cái cua thứ ba. Lúc này là mình lo dịnh không, chứ mình không thể nào mình cầm máy quay phim mình quay được. Nói chung cũng hồi hộp, người ta mà thì cũng hồi hộp. Thì vùng đất Đà Lạt đó anh em trải qua 2 cuộc chiến tranh thăng trầm của những thập niên 70, 80. Thì đến ngày nay Đà Lạt vẫn giữ được những nét cổ kính, những nét lạnh lùng và đỏng đảnh, như một cô gái mới lớn, như một cô gái của thiếu nữ 20. Đà Lạt rất là đỏng đảnh, sáng nắng chiều mưa, tối thì sương mù, trời lạnh suốt quanh năm. Tiếp theo là cái đoạn dốc thứ 6 nè, cái cua tay áo thứ 6. Cắm đầu luôn á, nó chúi xuống 45 độ tới 50 độ. Cái máy khúc này là mình không có nhìn được cái máy quay phim của mình luôn á, nó bị chúi xuống đó. Cho nên mình lo mình nhịn
nhìn đường không à, vừa chạy xe mà vừa quay phim thế này thì nói chung hơi khó. Đây cái cua tay áo thứ 7 rất là gắt gao. Cua tay áo thứ 8, những cái phút giây này mình luôn rất là nhớ, rất là trải nghiệm. Thì khách du lịch thì chắc có lẽ là anh em và mọi người không có được đến đây đâu, ở đây đâu có mở du lịch đâu. Hôm nay mình được anh em ở đây dẫn đi chơi, tình nghĩa anh em tiếp đãi rất là chân thành lắm. Rồi cái cua thứ 10 nè anh em thấy không, rất là hùng vĩ, rất là nguy hiểm và rất là kêu bằng gan lắm á, đi là vô ê mình luôn, đường khó đi lắm. Đây là cua thứ 11 nè, hơi hình ảnh hơi nhức mắt anh em ha. Thì ngày hôm nay đó anh em, Đà Lạt rất là phát triển, thì vùng đất này được thiên nhiên ban tặng cho một khí hậu ôn hòa mát mẻ quanh năm. Đây cái cua này, cua thứ 11, 12 giờ rồi nè. Rồi thì mỗi năm á, thành phố Mộng Mơ này thu hút rất là nhiều du khách trong và ngoài nước đến tham quan và nghỉ dưỡng. Thì tới đây mát mẻ lắm, cho nên nói chung ai cũng thích. Mình cũng thích, rất là thích vùng đất này. Nhưng mình đi qua cái cua thứ 13 rồi đấy. Đến giờ phút này thì bác Tài chở mình đi rất là ok. Bác Tài mình tên Chỉnh nha anh em, chạy xe rất là cứng. Ông mới lên đây chạy xe dẻo mới được, chứ cứng quá chạy không được đâu, cứng quá nó lủi xuống trong vực thẳm luôn đó. Đây cái cua thứ 15. Đấy, cảnh xung quanh là rừng và đường đi, cái bề ngang đoạn đường này khoảng 20 à. Đường là 1 mét nhưng mà người ta đổ bê tông chính giữa đường đó, có 20 cm thôi. Thì bên tay phải mình là vực thẳm á, còn bên tay trái là vách núi dựng đứng luôn đó. Chiến hữu mình đi lên trước đó. Anh em, ông chú này cũng dân Sài Gòn luôn, anh em thấy ông vịnh không? Vịnh cứng ngắc luôn á. Rồi cái cua thứ 16 cắm đầu xuống luôn, 45 độ. Anh em thấy vậy chứ cắm đầu sâu lắm nha. Đoạn đường này không dành cho những người yếu tim. Mình đi xung quanh đây thì mình rất là thích phong cảnh ở nơi này. Mình thấy nắng vậy chứ nó mát lắm, rất là mát mẻ, cực kỳ mát mẻ luôn. Xe là chạy lên số 1 không á, mình về nhà mình ghi âm lại. Tại vì cái đoạn này xe nó lên số 1 đó anh em, âm thanh nó ồn ào quá, cho nên mình thu âm trực tiếp ở ngoài tại chỗ này nè. Thì mình không có thấy được, mình không có nghe được cái tiếng gì hết á, nghe tiếng xe không à. Mà anh em cũng biết rồi, mọi người cũng biết rồi, tiếng xe số 1 á thì nó rất là to, âm thanh rất là lớn, cho nên âm thanh của mình nói chuyện máy quay với mình cài micro luôn á mà vẫn không nghe được. Rồi đó lời nhắn nhủ với lại du khách ơi, nếu mà du khách có đến Đà Lạt tham quan nghỉ dưỡng, ở đây là rừng thông nè anh em, khung cảnh rất là bạt ngàn. Đứng trên triền dốc nhìn xuống đồi thông, hàng cây thẫm màu và đèn lên phố phường. Rồi du khách ơi, mình có đến xứ sở ngàn hoa, xứ sở ngàn thông. Khi mà mình ra về, mình hãy mang theo những cái nỗi bâng khuâng, nỗi nhớ nhung, thương nhiều về miền đất lạnh. Và hãy để lại cho người dân nơi đây một chút gì để nhớ, một hình ảnh đẹp. Nhớ nha tất cả du khách mà tìm đến thành phố ngàn thơ. Sau một khoảng thời gian, hồi nãy giờ chúng mình đi đường này là khoảng 2 tiếng đồng hồ rồi. Và mình tiếp tục tiến sâu vào. Đích đến chắc cũng có lẽ là gần tới nơi rồi. Anh Chỉnh là người hướng dẫn cho mình và chở mình đi. Đây nè anh em, phía xa xa là dòng suối đó. Ở dưới vực thẳm đó là suối đó, mình sẽ tới đó đó. Mình sẽ tới dưới dòng suối đó, nhưng mà mình phải đi một cái vòng nữa, tại đường núi mà mình không thể nào mà mình đi thẳng xuống dưới đó được. Nhớ nha du khách tìm đến thành phố ngàn thơ. Mình đến nơi đây, mình chơi, mình đi du lịch thì người dân nơi đây đã tiếp đãi mình rất là chu đáo, rất là nhiệt tình. Thì khi mình đi về, mình hãy để lại nơi đây một chút gì đó vấn vương, đừng làm mất hình ảnh của chúng mình nha. Đã tìm được một đồi hoa dã quỳ, một vách núi luôn. Anh em cũng biết là mùa này tháng 9, tháng 10 ta đó là hoa dã quỳ, một biểu tượng của thành phố Đà Lạt. Thì ở công viên Lâm Viên ở ngoài chợ Đà Lạt á, nó có cái biểu tượng hoa dã quỳ đó, siêu thị Big C rồi đó. Thì chỉ có Đà Lạt mới có hoa dã quỳ thôi. Mà đặc biệt là hoa dã quỳ một năm chỉ nở có một mùa thôi. Nó vàng rực luôn, xa xa nó vàng rực cả cánh đồng luôn đó. Không phải cánh đồng mà xa xa là nó vàng rực cả một ngọn đồi. Rồi, anh em đã đến bờ suối nghỉ ngơi. Sao chú, cảm giác thế nào?
Cảm giác quá tuyệt vời không? Đúng rồi, đi những khu này không đi thành phố chi. Ai phát hiện cái cầu treo. Cầu treo này nhỏ hơn cầu treo cầu giữa bữa mình đi nha anh em. Đây mình chinh phục cái cầu treo này thử coi. Chà, đi cái này là vơ té à. Mình đi mình không có coi cái màn hình máy quay phim được, tại vì ở dưới đây nó có lỗ. Giữa đại ngàn của Đà Lạt, dòng suối mình chuẩn bị lát nữa đầu mình sẽ chinh phục cá ở dưới dòng suối này. Suối nước chảy rất là xiết, anh em thấy không? Một phong cảnh giữa đại ngàn quá tuyệt vời, quá tuyệt vời. Như anh em đã biết thì tháng 9 tháng 10 là mùa hoa dã quỳ, biểu tượng của Đà Lạt đã nở rộ. Và sau khi mình chinh phục 18 cái cua tay áo thì mình đã đến một cánh đồng hoa dã quỳ vàng rực cả một cánh đồng luôn. Đó, mình quay phim cho anh em xem ha, rất là tuyệt vời, vàng cả một cánh đồng luôn nè, cả một ngọn đồi luôn, cảnh rất là đẹp. Mình nói chung cũng bông hoa cây cảnh rồi mình cũng rất là thích. Sau khi chinh phục 18 cái cua rất là hấp dẫn, hiện giờ trong tim một đập thình thịch anh em. Cánh đồng hoa dã quỳ đẹp tuyệt vời luôn, không phải là cánh đồng mà một ngọn đồi luôn á nè, một ngọn đồi luôn á. Đây mình đi trong rẫy cà phê, từ từ mình sẽ đi ra bên đây mình quay tiếp. Nó hơi xa, đây nó hơi xa anh em ha, mình zoom camera lại hết cỡ luôn, là nó hơi xa chút xíu. Rất là đẹp tuyệt vời, một ngọn đồi hoa dã quỳ, trên đó chim quá trời luôn anh em. Hình như mình có phát hiện tiếng chào mào kêu nữa phải. Đây mình đang đứng bên ngọn suối, suối chảy rất là róc rách, tiếng kêu rất là to. Sau 1 tiếng đồng hồ anh em thất thu được nhiêu đây? Bịch này chắc cũng 4-5 kg à. Rồi tiếp theo đây là chiến lợi phẩm, được 3 em. Vậy là đứng này kìa, đứng này kìa. Rồi nồi niêu son chảo đầy đủ rồi, chuẩn bị anh em đi một vòng nữa. Được một rổ cá trắng. Ở trong đây có con này cái gì, cá xích môi phải không? Cá là cá bóng rẻn. Cá bóng rẻn hả? Con còng nữa nè, con này cua đá. Cua đá. Cái này là mình kho tiêu mình ăn cơm. Tiêu ngon ha. Đọt dớn rừng nữa nè. Đọt là đọt gì? Cái này là đọt dớn hả? Đọt dớn nước. Còn cái này là rau cà nút. Ồ, rất xài quá. Được rồi, có ớt thì được rồi. Cây cà chua thân gỗ nè, phải không? Đó, giật đó, trúng mũ cá rồi. Đây nữa, cá rô phi, mỏi tay sao? giật hồi ngán thôi á. Trại nữa đây mà thôi, nó có đồ. Đây là đang lặt rau. Không, lâu giờ đâu có nấu Rau này chuẩn bị xào tỏi, lên đồ gia vị, nước tương, nước mắm, bột ngọt. Cái nồi cá đang kho này. Bảo chắc làm đồ nhậu cũng xiền lắm á nè. Bị kho cá vậy là ngon lắm rồi. Ủa chín chưa? Chưa đâu. Chưa phải không? Đổ miếng nước cho nó rặt lại. Rặt lại mới ngon. Đổ thêm một miếng nước. Cái bếp này đơn giản ha, bắt mấy cây củi vô là được, là để cái nồi lên được rồi. Phải sợ chút xíu nữa củi nó cháy. Nó cháy nó cũng có còn cục than nó đâu có sụp được. Sao nó sụp, không sụp được ha. Còn cục than nó rồi đầy lại. Còn kế bên đây là cái nồi cơm. Wow, chín rồi nè, đang hâm nóng. Lật rau với Vũ ơi. Chín anh Bảo? Chín rồi đó. Ồ, quá ngon nè. Chúc mình sẽ thưởng thức cái món này. Cá kho tiêu giữa rừng. Được rồi, vừa thôi, đừng cay quá. Đổ dầu vô, chuẩn bị xào rau rừng, xào tỏi. Gì quá? Một rổ luôn mà.
cái một rổ này sao còn nhum nữa. Vậy được rồi. Đó, cái bếp lửa bắt đầu nó sôi lên rồi. Giờ nó phải có muối á. Mua bỏ sao Mặn đâu nấu ở đâu mà muối. Rồi bỏ rau vô. không nên vô. Nên nó là xào là có Hấp dẫn quá. Đây là chiến lợi phẩm của anh em, mình xin phép nha, vì có nhiều lý do lắm cho nên mình che lại, anh em thông cảm. Thơm quá. Rồi mời ăn cơm. Mời cả nhà đi. Cá này cá sông. đủ ghế ngồi không? Anh Năm ngồi ghế thôi. Cá sông cá sông kho tiêu, rau rừng. Làm về ly nữa hả? Cá này chứ. Vô cái không? Ngọt ngay, ngon ăn đã không? Sáng giờ á, cái đi giá cũng hai được Đồ cá nó ngọt. 2 cái số à. Ăn một phát. Quên giá. Ở đây giới thiệu với anh em luôn, ông thợ nấu nè. Đó. Đẹp trai lắm, chưa vợ nha. Đó. Mới có 2 đứa con nè. Mới có 2 đứa con hả? Chưa có vợ 2. Nói chưa hết. Ngọt hả chú Bào? Ngọt quá. Có miếng chanh thấy không? Nước chanh với dắt nước đó. Nước bà có một trà nước quá ngon. Ngon quá, ăn sạch luôn cái nồi cá kho tiêu sạch sẽ luôn. Giờ tới chiến lợi phẩm sáng giờ ăn nãy gì đó. Bay trời là bay theo chụp thôi á. Không phải ai chim bình thường người ở đây, người Đà Lạt. Rồi tạm biệt núi rừng Đà Lạt. Bây giờ mình quay trở về nhà. Cảm ơn những anh em rất là nhiệt tình. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Tạm biệt anh em. Hẹn gặp lại anh em clip sau. Nguyễn Quốc TV xin trân trọng kính chào anh em nha. Bây giờ mình dọn đồ, mình chuẩn bị mình đi về. Tạm biệt núi rừng. Tạm biệt rừng thông Đà Lạt. Tạm biệt rừng núi Bạt Ngàn. Tạm biệt thiên nhiên đã ưu đãi cho vùng đất Đà Lạt hiền hòa. Rồi anh em mình tiến hành mình di chuyển, mình đi ra, mình về. Một bữa cơm ăn rất là ngon, rất là ngon miệng. Rồi cảm ơn anh em nha. Nếu anh em thấy hay bây giờ bổ ích bấm đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Mình cố gắng sẽ ra nhiều clip gửi đến anh em xem cho vui ha. Rồi ok, tạm biệt anh em. Bây giờ là mình lên đường, mình đi về nhà. Thì một chuyến đi rất là tuyệt vời, sẽ còn động lại mãi sau này khi nhớ và nhắc về Đà Lạt. Cảm ơn tất cả anh em đã tiếp đãi quá chu đáo, quá nhiệt tình. Quan trọng hơn đó là một chữ tình. Chúc tất cả anh em nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Kỷ niệm Đà Lạt tháng 11 năm 2020. Xin cảm ơn tất cả anh em.